vì sao lại tới nhà của tôi? Đại nương, nhiều năm trước bà giặt quần áo ở bên bờ sông. Ta đi câu cá ở gần đó, ngày nào bà cũng cho ta ăn cơm đó. Thật ra người ăn cơm của tôi thì nhiều lắm, làm sao mà tôi nhớ được hết. Ta là Hàn Tính. Hàn Tính? Không thể nhớ được. Không sao hết, ta vẫn nhớ. Được rồi, tôi phải làm việc đây. Ngài đó, đừng có làm phiền tôi nữa. Tôi phải đi giặt quần áo. 红花当然配绿叶，这一辈子谁来陪？渺渺茫茫来又回。 Hàn Tính tới để thực hiện lời hứa năm xưa của mình. Đa tạ những bữa cơm của bà. Xin hãy nhận của Hàn Tính một lần. 轻叹世间事多变迁，爱江山更爱美人。 Cho tôi sao? Không cần phải giặt quần áo.